Trương Dũng xin mến chào quý vị khán thính giả đã quay trở lại với audio sách nói của kênh YouTube Định Tâm Đường. Giữa những bộn bề của cuộc sống, Định Tâm Đường là nơi chúng ta cùng nhau lắng lòng mình lại, tìm về những phút giây an yên và tĩnh tại qua từng trang sách để nuôi dưỡng tâm hồn và tìm thấy ánh sáng của tuệ giác. Chúc quý vị có một buổi nghe sách thật thư thái và trọn vẹn ý nghĩa. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính chào quý đạo hữu đã quay trở lại với Định Tâm Đường. Hôm nay, kính mời quý đạo hữu cùng bắt đầu hành trình tìm hiểu bộ sách Chánh Pháp và Hạnh Phúc tuyển tập do Hòa Thượng Thích Minh Châu biên soạn. Đến với tập 01, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu hình ảnh chân thật của Đức Phật qua ánh sáng của kinh điển Nguyên Thủy. Qua cuộc đời của Đức Phật Cồ Đàm, mục đích cứu khổ độ sinh, con đường tự mình giác ngộ và những lời dạy về chánh pháp, Hòa Thượng Thích Minh Châu giúp chúng ta hiểu rõ hơn vì sao Đức Phật luôn khuyến khích con người nương tựa nơi trí tuệ và sự thực hành để từng bước đạt được an lạc và hạnh phúc chân thật. Xin kính mời quý đạo hữu cùng lắng lòng đón nghe. Chánh Pháp và Hạnh Phúc. Thích Minh Châu, Đức Phật của chúng ta. 1. Đức Phật với mục đích duy nhất cứu khổ độ sinh. Đức Phật dầu ở trong cung điện thụ hưởng nhiều dục lạc, nhưng Ngài thấy được sự đau khổ, sanh, lão, bệnh, tử đè nặng trên kiếp sống con người, nên Ngài đã từ bỏ ngai vàng, xuất gia, tìm cho được phương pháp cứu khổ cho loài người, cho chúng sanh. Kinh Thánh Cầu số 26, Trung Bộ 1, 163 nêu rõ: chưa thành chánh đẳng giác, khi còn là Bồ Tát, ta tự mình bị sanh. Sau khi biết rõ sự nguy hại của cái bị sanh, hãy tìm cầu cái không sanh, vô thượng an ổn khỏi các khổ ách, niết bàn. Tự mình bị già, tự mình bị bệnh, tự mình bị chết, tự mình bị sầu, tự mình bị uế nhiễm. Sau khi biết rõ sự nguy hại của cái bị già, bị bệnh, bị chết, bị sầu, sau khi biết rõ sự nguy hại của cái bị uế nhiễm, hãy tìm cầu cái không uế nhiễm, vô thượng an ổn khỏi các khổ ách, niết bàn. Khi Ngài thành đạo dưới cây Bồ Đề, tức là Ngài đã tìm ra được pháp môn giúp Ngài đoạn trừ được sự đau khổ về sanh, già, bệnh, kết. Trong 45 năm thuyết pháp độ sanh, tức là Ngài thuyết pháp môn cứu khổ mà Ngài đã chứng ngộ, chỉ vì mục đích trừ khổ, đem lại an lạc cho chúng sanh. Trọn đời Ngài, từ khi xuất gia cho đến khi nhập Niết Bàn, Ngài không bao giờ quên mục đích cứu khổ độ sanh của Ngài. Lời dạy sau này làm nổi bật tâm trạng của một bậc đạo sư canh cánh bên lòng trách nhiệm cứu khổ độ sanh của Ngài. Này các tỷ kheo, xưa cũng như nay, ta chỉ nói lên sự khổ và diệt khổ. Trung Bộ 1, 140. Lời dạy này Đức Phật nhắc đi nhắc lại nhiều lần trong kinh điển của Ngài. Ngài được diễn tả như một bậc đạo sư luôn luôn đem lại hạnh phúc, an lạc cho chúng sanh. Một vị hữu tình không bị si chi phối đã sanh ra ở đời vì hạnh phúc cho chúng sanh, vì lòng thương tưởng cho đời, vì lợi ích, vì hạnh phúc, vì an lạc cho chư thiên và loài người. Trung Bộ 1, 83. Tôn giả Udayi trong khi thiền tịnh độc cư nói lên lời tán thán Đức Phật: Thế Tôn thật sự là vị đã đoạn trừ nhiều khổ pháp cho chúng ta. Thế Tôn thật sự là vị đã mang lại nhiều lạc pháp cho chúng ta. Thế Tôn thật sự là vị đã đoạn trừ nhiều bất thiện pháp cho chúng ta. Thế Tôn thật sự là vị
đã đem lại nhiều thiện pháp cho chúng ta. Trung bộ 2, 448A. Lời khích lệ của Đức Phật cho 60 vị A-la-hán đầu tiên khuyên du hành để thuyết pháp độ sanh, nói lên tâm nguyện từ bi, cứu khổ, độ sanh của Ngài. Này các tỷ kheo, hãy du hành vì hạnh phúc cho quần chúng, vì an lạc cho quần chúng, vì lòng thương tưởng cho đời, vì lợi ích, vì hạnh phúc, vì an lạc cho chư thiên và loài người. Tương ưng 1:128. Một lời tuyên bố nữa rất đặc biệt của Ngài, nói lên thái độ không tranh chấp hơn thua của Ngài đối với bất cứ một ai. Ngài thuyết pháp chỉ với mục đích duy nhất là làm vơi nhẹ sự đau khổ của mọi loài chúng sanh. Này các tỷ kheo, ta không tranh chấp với đời, chỉ có đời tranh chấp với ta. Này các tỷ kheo, người nói pháp không tranh chấp với một ai ở đời. Tương ưng 3:165. Do vậy, hình ảnh bậc đạo sư của chúng ta là hình ảnh của một vị luôn luôn ung dung tự tại, không âu lo, không sợ hãi, không phiền não, ngày đêm chỉ nuôi dưỡng lòng từ thương xót chúng sanh, như đã được diễn tả trong bài kệ sau đây. Khi thức không âu lo, khi ngủ chẳng sợ hãi, ngày đêm không khởi lên, phiền não bận lòng ta. Ta không thấy tai hại một chỗ nào trên đời, do vậy ta nằm ngủ, tâm từ thương chúng sanh. Tương ưng 1:136. Như vậy, từ bi cứu khổ chúng sanh là động lực chính khiến Ngài xuất gia, tầm đạo, chứng đạo và thuyết pháp, là sợi chỉ đỏ thông suốt qua đời Ngài từ khi đản sanh đến nhập niết bàn, là cốt lõi của 45 năm hoàng hóa độ sanh. Và cũng vì vậy, Đức Phật của chúng ta được tôn xưng là Đức Từ Phụ, vị cha lành muôn thuở, và đạo Ngài được đề cao là đạo từ bi cứu khổ. 2. Ngang qua kinh nghiệm bản thân, Ngài tìm ra con đường giải thoát cho mình và cho mọi người. Đức Phật là vị đạo sư đã tự mình tìm ra được pháp môn giải thoát ngang qua kinh nghiệm bản thân. Không có ai truyền dạy cho Ngài, không có ai ban phép cho Ngài, không phải do thần khởi, cũng không phải là hiện thân hay hóa thân của một đấng thần linh nào. Ngài là một người như chúng ta, nhưng chính nhờ tự lực cá nhân tìm ra được con đường giải thoát. Sau đây là những kinh nghiệm được ghi lại về đời sống đầy dục lạc khi Đức Phật còn là Thái tử. Thái độ Đức Phật đối với vấn đề sanh, lão, bệnh, tử, và đối với 3 sự kiêu mạn của tuổi trẻ, không bệnh và của sự sống. Này các tỷ kheo, ta được nuôi dưỡng tế nhị, tối thắng nuôi dưỡng tế nhị, cứu cánh nuôi dưỡng tế nhị. Này các tỷ kheo, trong nhà vương phụ ta, các hồ nước được xây lên. Trong một hồ có hoa sen xanh, trong một hồ có hoa sen đỏ, trong một hồ có hoa sen trắng. Tất cả phục vụ cho ta. Không một chiên đàn nào ta dùng, này các tỷ kheo, là không từ Cà Si đến. Bằng vải Cà Si là khăn của ta. Này các tỷ kheo, bằng vải Cà Si là áo cánh, bằng vải Cà Si là nội y, bằng vải Cà Si là thượng y. Đêm và ngày một lọng trắng được che chở cho ta để tránh xúc chạm lạnh, nóng, bụi, cỏ hay xương. Này các tỷ kheo, 3 lâu đài được xây dựng cho ta, một cho mùa đông, một cho mùa hạ, một cho mùa mưa. Và ta, này các tỷ kheo, tại lâu đài mùa mưa,
Trong 4 tháng, được những nữ nhạc công đon vay, ta không có xuống lầu. Với ta, này các tỷ kheo, được đầy đủ về sự giàu sang như vậy, được cứu cánh nuôi dưỡng tế nhị như vậy, ta suy nghĩ rằng kẻ phàm phu ít nghe, tự mình bị già, không vượt qua khỏi già, khi thấy người khác bị già, lại bực phiền, hổ thẹn, ghê tởm, quên rằng mình cũng như vậy. Ta cũng bị già, không vượt qua khỏi già, khi thấy người khác già, ta có thể bực phiền, hổ thẹn, ghê tởm sao? Như vậy thật không xứng đáng cho ta. Sau khi quán sát về ta như vậy, này các tỷ kheo, sự kiêu mạn của tuổi trẻ được đoạn trừ hoàn toàn. Kẻ phàm phu ít nghe, tự mình bị bệnh, tự mình bị chết, không vượt khỏi chết, thấy người khác bị chết, lại bực phiền, hổ thẹn, ghê tởm, quên rằng mình cũng như vậy. Ta cũng bị chết, không vượt qua khỏi chết, khi thấy người khác bị chết, ta có thể bực phiền, hổ thẹn, ghê tởm sao? Như vậy thật không xứng đáng cho ta. Sau khi quán sát về ta như vậy, này các tỷ kheo, sự kiêu mạn của sự sống trong sự sống được đoạn trừ hoàn toàn. Tăng chi 1, 162 đến 163. Ở đoạn kinh trên, chúng ta thấy rõ Đức Phật của chúng ta khi còn làm thái tử được hưởng thụ dục lạc ở đời, không để các dục lạc ấy làm cho say đắm si mê, vẫn ý thức được rằng sanh, già, bệnh, chết vẫn đang đè nặng trên kiếp sống của con người, và nhờ vậy đoạn trừ được 3 sự kiêu mạn của tuổi trẻ, kiêu mạn của không bệnh trong không bệnh, kiêu mạn của sự sống trong sự sống. Chính nhờ ở kinh nghiệm bản thân về những dục lạc ở đời, chính nhờ quan sát sáng suốt về thực trạng của già, bệnh, chết của chính mình và tất cả mọi người, nên Đức Phật của chúng ta vượt qua sự kiêu mạn của tuổi trẻ, của không bệnh, của sự sống, để sau này từ bỏ tất cả, xuất gia tu đạo. Khi Ngài quyết định từ bỏ ngai vàng, châu báu, vợ đẹp, con thơ, tầm đạo giải thoát, chúng ta được nghe Đức Phật kể qua sự học đạo của Ngài với Alara Kalama và Udaka Ramabutta, 2 vị ngoại đạo sư nổi tiếng thời bấy giờ. Và sau đây là kinh nghiệm bản thân của Đức Phật khi học đạo với Alara Kalama như Kinh Thánh Cầu, Trung Bộ 1, 164b đã khéo chép. Này các tỷ kheo, rồi ta đi đến chỗ Alara Kalama ở. Sau khi đến, ta nói với Alara Kalama: Hiền giả Kalama, cho đến mức độ nào Ngài tự tu, tự chứng, tự đạt và tuyên bố pháp này? Này các tỷ kheo, được nói như vậy, Alara Kalama tuyên bố về vô sở hữu xứ. Rồi này các tỷ kheo, ta suy nghĩ, không phải chỉ Alara Kalama có lòng tin, ta cũng có lòng tin. Không phải chỉ Alara Kalama tinh tấn, ta cũng có tinh tấn. Không phải chỉ Alara Kalama có niệm, ta cũng có niệm. Không phải chỉ Alara Kalama có định, ta cũng có định. Không phải chỉ Alara Kalama có tuệ, ta cũng có tuệ. Vậy ta hãy cố gắng chứng cho được pháp mà Alara Kalama sau khi tự tri, tự chứng, tự đạt đã tuyên bố. Rồi này các tỷ kheo, không bao lâu ta tự tri, tự chứng, tự đạt pháp ấy một cách mau chóng, ta an trú.
Này các tỷ kheo, rồi ta tự suy nghĩ, pháp này không hướng đến nhàm chán, đoạn diệt, an tịnh, thượng chí, giác ngộ, niết bàn, mà chỉ đưa đến chứng đạt vô sở hữu xứ. Như vậy, này các tỷ kheo, ta không tôn kính pháp ấy và nhàm chán pháp ấy, ta bỏ đi. Tiếp đến là nếp sống khổ hạnh. Đức Phật tự mình hành trì luôn trong 6 năm, dựa trên kinh nghiệm bản thân của Ngài. Đoạn văn sau đây diễn tả hạnh ăn ít của Ngài. Chính hạnh này khiến Thế Tôn gầy mòn, chỉ còn da bọc lấy xương, như đã được diễn tả trong các bức tượng tuyết sơn, khắc ghi lại sự khổ hạnh đặc biệt của Đức Thế Tôn. Kinh Sư Tử Hống, Trung Bộ 1, 80. Vì ta ăn quá ít, tay chân ta trở thành như những gọng cỏ hay những đốt cây leo khô héo. Vì ta ăn quá ít, bàn trôn của ta trở thành như móng chân con lạc đà. Vì ta ăn quá ít, xương sống phô bày của ta giống như một chuỗi băng. Vì ta ăn quá ít, xương sườn gầy mòn của ta giống như rui cột một nhà sàn hư nát. Vì ta ăn quá ít, nên con ngươi long lanh của ta nằm sâu thẳm trong lỗ con mắt, giống như ánh nước long lanh nằm sâu thẳm trong một giếng nước thâm sâu. Vì ta ăn quá ít, da đầu ta trở thành nhăn nheo, khô cằn như trái bí đắng màu trắng cắt trước khi chín, bị cơn gió nóng làm cho nhăn nheo khô cằn. Này Sariputta, nếu ta nghĩ, ta hãy rờ da bụng, chính xương sống bị ta nắm lấy. Nếu ta nghĩ, ta hãy rờ xương sống, chính da bụng bị ta nắm lấy. Vì ta ăn quá ít, nên này Sariputta, da bụng của ta đến bám chặt lấy xương sống. Này Sariputta, nếu ta nghĩ, ta đi đại tiện hay đi tiểu tiện, thì ta ngã gục, úp mặt xuống đất. Vì ta ăn quá ít, này Sariputta, nếu ta muốn xoa dịu thân ta, lấy tay xoa bóp chân tay, các lông tóc hư mục rụng khỏi thân ta, vì ta ăn quá ít. Đức Phật của chúng ta đã tự mình hành trì khổ hạnh, và 6 năm hành trì không có kết quả. Ngài cương quyết từ bỏ khổ hạnh và bắt đầu hướng đến hành thiền, như đoạn kinh sau này nêu rõ. Này Agipvesana, rồi ta suy nghĩ như sau. Ta biết trong khi phụ thân ta thuộc dòng dõi Sakka đang cày, và ta đang ngồi dưới bóng mát dưới cây diêm phù đề, ta ly dục, ly bất thiện pháp, chứng và trú thiền thứ nhất, một trạng thái hỷ lạc do ly dục sanh, có tầm có tứ. Khi an trú như vậy, ta nghĩ, đạo lộ này có thể đưa đến giác ngộ chăng? Và này Agipvesna, tiếp theo niệm ấy, ý thức này khởi lên nơi ta. Đây là đạo lộ đưa đến giác ngộ. Trung Bộ 1, 240b. Từ kinh nghiệm bản thân này, Đức Phật từ bỏ khổ hạnh, hành trì thiền định, chứng được thiền thứ nhất, thiền thứ hai, thiền thứ ba, thiền thứ tư, chứng được túc mạng minh, thiên nhãn minh. Đức Phật dạy tiếp. Và với tâm định tĩnh, thuần tịnh trong sáng, không cấu nhiễm, không phiền não, nhu nhuyến, dễ sử dụng, vững chắc, bình tĩnh như vậy, ta hướng tâm đến lậu tận trí. Ta biết như thật, đây là khổ. Ta biết như thật, đây là khổ tập. Ta biết như thật, đây là khổ diệt. Ta biết như thật, đây là con đường đưa đến khổ diệt. Ta biết như thật, đây là các lậu hoặc. Ta biết như thật, đây là lậu hoặc tập khởi. Ta biết như thật, đây là lậu hoặc diệt. Ta biết như thật,
đây là con đường đưa đến lậu hoặc diệt. Nhờ hiểu biết như vậy, nhận thức như vậy, tâm của ta thoát khỏi dục lậu, thoát khỏi hữu lậu, thoát khỏi vô minh lậu. Đối với tự thân đã giải thoát như vậy, khởi lên trí hiểu biết, ta đã giải thoát. Ta biết sanh đã tận, phạm hạnh đã thành, những việc nên làm đã làm, không còn trở lui trạng thái này nữa. Trung bộ 1, 248. Như vậy, cũng với kinh nghiệm bản thân, từ bỏ khổ hạnh, tu tập thiền định, phát triển trí tuệ, bậc đạo sư của chúng ta thành tựu chánh đẳng giác và trở thành Đức Phật. Ở đây, chúng ta thấy rõ bậc đạo sư không nhờ một đấng thần linh nào mách bảo, hộ trì, hướng dẫn, hoàn toàn do kinh nghiệm bản thân, do tự lực cá nhân. Ngài đã tự mình tìm được con đường giải thoát, tự mình thực hành con đường ấy để được giải thoát và giảng dạy lại cho chúng ta con đường tự lực, tự cường, đưa đến giải thoát giác ngộ. Chúng ta có thể nói, đối với các tư tưởng ngoại đạo đương thời, Ngài tự thân tẩm học và chứng đắc. Nói đến khổ hạnh và hành thiền, Ngài tự thân hành trì khổ hạnh và thiền định. Nói đến giác ngộ, giải thoát, Ngài tự thân phát triển ba minh để cuối cùng tự mình giác ngộ, giải thoát. Nói một cách khác, Ngài chỉ dạy những gì Ngài đã bản thân kinh nghiệm và pháp môn giới, định, tuệ là kết tinh của những năm tháng tự tu, tự chứng và tự giác ngộ. Do vậy, chúng ta không lạ gì khi Thế Tôn hoan nghênh lời chỉ trích phê bình của Sunakata, Trung bộ 1, 69, mà Ngài xem như là phản ảnh trung thực nhất đối với Pháp Ngài giảng dạy. Sa môn Gotama thuyết Pháp, Pháp ấy tự mình tạo ra, do suy luận tác thành, tùy thuận trắc nghiệm và thuyết cho một mục tiêu đặc biệt, có khả năng hướng thượng, có thể dẫn người thực hành diệt tận khổ đau. 3. Vị trí có 102 của Đức Phật. Đề cập đến bậc đạo sư của chúng ta cần nhấn mạnh đến vị trí có 102 của Đức Phật. Vị trí này cho chúng ta thấy không thể có một Đức Phật thứ hai trong suốt hiện kiếp Đức Phật tại thế. Tăng Chi Bộ Kinh tập 1 trang 37 ghi chép: sự kiện này không xảy ra, này các tỷ kheo, không có được trong một thế giới có hai vị A-la-hán chánh đẳng giác, không trước không sau, xuất hiện một lần. Sự kiện này không xảy ra. Và sự kiện này có xảy ra, này các tỷ kheo, trong một thế giới chỉ có một vị A-la-hán chánh đẳng giác xuất hiện. Sự kiện này có xảy ra. Như vậy, chúng ta có thể nói, trong hiện kiếp hiện tại, tại thế giới này chỉ có một Đức Phật, không có hai Đức Phật. Có thể có 6 Đức Phật quá khứ như Đức Phật Tỳ Bà Thi, Đức Phật Thi Khí, vân vân, nhưng thuộc vào kiếp quá khứ, không thuộc kiếp hiện tại. Và có Đức Phật Di Lặc nhưng thuộc vào kiếp tương lai, không thuộc kiếp hiện tại. Như vậy, vị trí của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni thật là độc nhất vô nhị, ngay trong hiện kiếp của thời đại chúng ta và trong thế giới mà chúng ta đang sống. Từ nơi vị trí độc nhất vô nhị này, Tăng Chi Bộ Kinh tập 1 trang 29 nói rõ thêm: một người, này các tỷ kheo, khi xuất hiện ở đời là xuất hiện một người không hai, không có đồng bạn, không có so sánh, không có tương tự, không có đối phần, không có người ngang bằng, bậc tối thượng giữa các loài hai chân. Một người ấy là ai?
chính là Như Lai, bậc A-la-hán, chánh đẳng giác. Một người này khi xuất hiện ở đời là xuất hiện một người không hai, không đồng bạn, không có so sánh, không có tương tự, không có người ngang hàng, không có ngang bằng, không có đặt ngang bằng, bậc tối thượng giữa các loài hai chân. Như vậy, Đức Phật không có một ai có thể sánh bằng, không có tương tự đưa đến một vấn đề mới. Đức Phật đứng trên vị trí gì để trở thành một bậc tối thượng ở đời, không ai có thể sánh bằng. Trung Bộ Kinh 3, trang 110 nói lên địa vị tối thượng này của Đức Phật. Không có một vị tỷ kheo này Bà La Môn thành tựu một cách trọn vẹn, một cách đầy đủ tất cả các pháp mà Thế Tôn, bậc A-la-hán, chánh đẳng giác đã thành tựu. Này Bà La Môn, Thế Tôn là bậc làm khởi dậy con đường trước đây chưa được hiện khởi, làm cho biết con đường trước đây chưa từng được biết, nói lên con đường trước đây chưa từng nói, là bậc hiểu đạo, biết đạo và thiện xảo về đạo. Với đoạn kinh trên, chúng ta thấy vị trí độc nhất vô nhị của Đức Phật mà Ngài là vị đã làm khởi dậy, đã làm cho biết, đã nói lên con đường trước đây chưa từng được ai khám phá. Con đường ấy là gì? Chính là tiến trình giác ngộ giải thoát mà chính tự Ngài đầu tiên khám phá ra, tự mình tu tập con đường ấy và tự mình giác ngộ nhờ đã đi trên con đường ấy. Tiến trình ấy là một tiến trình gồm có 5 giai đoạn, bắt đầu từ giới rồi đến định, tuệ, giải thoát và giải thoát tri kiến. Con đường ấy đã được cô động một cách tuyệt diệu thành con đường thánh 10 ngành, bắt đầu từ chánh tri kiến và kết thúc bằng chánh định, chánh trí và chánh giải thoát. Từ nơi đây, chúng ta không còn lấy làm lạ khi thỉnh thoảng Đức Phật rống lên tiếng rống con sư tử, tiếng rống nói lên thế ưu việt của chánh pháp, như được diễn tả trong Trung Bộ Kinh tập 1, trang 63. Này các tỷ kheo, chỉ ở đây, tức chỉ trong pháp và luật do Đức Phật thiết lập. Chỉ ở đây là đệ nhất sa môn, ở đây là đệ nhị sa môn, ở đây là đệ tam sa môn, ở đây là đệ tứ sa môn. Các ngoại đạo khác không có sa môn. Tiếng rống con sư tử này xác nhận rằng chỉ có tiến trình giới, định, tuệ, giải thoát tri kiến được cô động trong con đường thánh 10 ngành do Đức Phật thiết lập mới đào tạo ra được đệ nhất sa môn, tức là các vị dự lưu, các đệ nhị sa môn, tức là các vị nhất lai, các đệ tam sa môn, tức là các vị bất lai, các đệ tứ sa môn, tức là các vị A-la-hán. Từ nơi lời xác chứng có tánh cách quyết định dứt khoát này, chúng ta mới hiểu câu trả lời của Đức Phật nói với Ubaka, một du sĩ ngoại đạo đã hỏi Đức Phật là ai khi Đức Phật đi từ Bồ Đề Đạo Tràng đến vườn Lộc Uyển để thuyết pháp cho Kiều Trần Như và 4 người bạn. Khi Ubaka gặp Đức Phật với các căn trong sáng, vị du sĩ ngoại đạo liền hỏi: các căn của hiền giả thật sáng suốt, màu da của hiền giả thật thanh tịnh, thật thanh khiết. Này hiền giả, vì mục đích gì hiền giả xuất gia? Ai là bậc đạo sư của hiền giả? Đức Phật liền trả lời với bài kệ: ta không có đạo sư, bậc như ta không có, giữa thế giới nhân thiên, không có ai bằng ta. Trung Bộ Kinh tập 1, trang 171. Câu trả lời này khiến ta nhớ đến câu
Thiên thượng thiên hạ, duy ngã độc tôn, được xem là Đức Phật tuyên bố khi Ngài đản sanh và đi 7 bước. Và câu này cũng được diễn theo truyền thống Pali với lời tuyên bố như đã được ghi trong Trường Bộ Kinh 1 trang 151. Ta là bậc tối tôn ở đời, ta là bậc trưởng thượng ở đời, ta là bậc tối thượng ở đời. Nay là đời sống cuối cùng của ta, nay ta không còn tái sanh nữa. Như vậy, hai lời tuyên bố tuy từ hai truyền thống khác nhau nhưng cùng nói lên địa vị độc tôn Đức Phật. Đây không phải là lời tuyên bố ngạo mạn nhưng có thể bị hiểu lầm. Thực sự chỉ là một lời tuyên bố nói lên vị trí có một không hai của Đức Phật, là một vị đã tự mình khám phá và giảng dạy đạo lý giải thoát và giác ngộ. Lời tuyên bố này cũng nói lên vị trí có một không hai của chánh pháp, tức là tiến trình giải thoát giác ngộ, giới, định, tuệ, giải thoát tri kiến. Chính tiến trình này đã được Đức Phật thân chứng và dạy lại cho các đệ tử tỷ kheo ni của Ngài tu học để được chứng quả A-la-hán như Ngài. Với Đức Phật tự mình đã giác ngộ, khi Ngài mới thành chánh giác, Ngài khởi lên một tư tưởng rất khiêm tốn. Thật là khó khăn, sống không cung kính, không vâng lời. Vậy ta hãy đảnh lễ, cung kính và sống y chỉ vào Sa môn hay Bà La môn với mục đích làm cho đầy đủ giới uẩn chưa đầy đủ, làm cho đầy đủ định uẩn chưa đầy đủ, làm cho đầy đủ tuệ uẩn chưa đầy đủ, làm cho đầy đủ giải thoát uẩn chưa đầy đủ. Ta hãy cung kính, đảnh lễ và sống y chỉ vào một Sa môn hay Bà La môn. Nhưng ta không thấy một chỗ nào trong thế giới chư thiên, ác ma và phạm thiên, giữa quần chúng Sa môn và Bà La môn, chư thiên và loài người, không có một Sa môn hay Bà La môn nào khác với giới, với định, với tuệ và với giải thoát đầy đủ hơn ta, mà ta có thể cung kính, đảnh lễ và sống y chỉ. Rồi này các tỷ kheo, ta suy nghĩ như sau. Với pháp này mà ta đã chân chính giác ngộ, ta hãy cung kính, đảnh lễ và sống y chỉ pháp ấy. Như vậy, Đức Phật với tâm tư khiêm tốn muốn tìm một Sa môn hay Bà La môn để nương tựa y chỉ, nhưng cuối cùng phải nương tựa và y chỉ vào chánh pháp. Thái độ này của Đức Phật giải thích vì sao Đức Phật khuyên tôn giả Ananda chớ có sầu muộn khi Đức Phật nhập diệt. Vì các đệ tử Phật luôn luôn có chánh pháp lãnh đạo, có chánh pháp làm chỗ y chỉ, có chánh pháp làm chỗ nương tựa. Đức Phật có thể xem là vị giáo chủ khuyên chúng ta không nên nương tựa ỷ lại cá nhân. Ngài chỉ khuyên chúng ta nên y chỉ vào chánh pháp, nên nương tựa chánh pháp. 4. Đức Phật với thần thông. Một vấn đề được đặt ra cho chúng ta là Đức Phật có thần thông hay không? Chính Đức Phật giúp chúng ta trả lời thẳng câu này. Khi Ngài bị Sunakhatta chỉ trích là không có pháp thượng nhân, không có tri kiến thù thắng, xứng đáng bậc thánh, Đức Phật xác nhận trong Đại Kinh Sư Tử Hống, Trung Bộ 1, trang 69 rằng Ngài đầy đủ 4 pháp truyền thống, tức là 10 danh hiệu, thần túc thông, thiên nhĩ thông và tha tâm thông. Ngài lại đủ 10 Như Lai lực được diễn tả như sau. Như Lai như thật biết, sự kiện có xảy ra là có xảy ra, sự kiện không xảy ra là không xảy ra. Như Lai như thật biết, quả báo tùy thuộc sở do, tùy thuộc sở nhân của các hạnh nghiệp quá khứ, vị lai, hiện tại. Như Lai như thật biết, con đường đưa đến tất cả cảnh giới. Như Lai như thật biết, thế giới với nhiều chủng loại sai biệt. Như Lai như thật biết, chí hướng sai biệt của mọi loài hữu tình. Như Lai như thật biết, các căn thượng hạ của loài người, của các loài hữu tình.
Như Lai như thật biết sự tạp nhiễm, sự thanh tịnh, sự xuất khởi của các thiền chứng về thiền, về giải thoát, về định. Như Lai nhớ đến các đời sống quá khứ với thiên nhãn thuần tịnh, siêu nhân, thấy sự sống và sự chết của các chúng sanh. Như Lai nhờ đoạn trừ các lậu hoặc, tự mình với thắng chí chứng ngộ, chứng đạt vô lậu tâm giải thoát, tuệ giải thoát. Như vậy, Như Lai xác chứng, Ngài chứng được 6 thần thông: thần túc thông, thiên nhĩ thông, tha tâm thông, túc mạng thông, thiên nhãn thông và lậu tận thông. Hơn nữa, Ngài còn chứng được 4 vô sở úy, tức là 4 điều không sợ hãi. Ngài đã chứng được chánh đẳng chánh giác. Ngài không có sợ hãi, có sa môn, bà la môn, chư thiên, ác ma, phạm thiên, chư thiên và loài người có thể đến chất vấn, chỉ trích Ngài là chưa chứng được chánh đẳng chánh giác. Ngài đã đoạn trừ 4 lậu hoặc. Ngài không có sợ hãi, có một ai có thể chất vấn, chỉ trích Ngài là chưa đoạn trừ được các lậu hoặc. Ngài không có sợ hãi, có một ai sẽ chất vấn, chỉ trích Ngài là những pháp được Ngài tuyên bố là chướng ngại pháp. Thật sự khi thực hành là không có gì trở ngại cả. Ngài không có sợ hãi, có một ai có thể chỉ trích, chất vấn Ngài đúng pháp rằng Ngài thuyết giảng không đưa đến một mục tiêu đặc biệt, không có khả năng hướng thượng, không có thể dẫn người thực hành diệt tận khổ đau. Như vậy Đức Phật xác chứng Ngài có được 4 pháp truyền thống, chứng được 10 Như Lai lực và 4 pháp vô sở úy. Ngài có đầy đủ 6 thần thông và hơn thế nữa. Tuy vậy, theo dõi 45 năm thuyết pháp độ sanh của Ngài được ghi chép trong Kinh Tạng Pali, chúng ta nhận thấy Ngài sử dụng thần thông rất dè dặt, rất hạn chế. Ví dụ, trong Tăng Chi 1 trang 78, Đức Phật có mặt ở Thắng Lâm, Jetavana, theo lời yêu cầu của chư thiên hiện ra ở Đông Viên, Pukparama. Một lần, Thế Tôn trên con đường đến Kusinara đi đến sông Hằng. Lúc bấy giờ, sông Hằng tràn ngập nước đến bờ bên kia, đến nỗi con quạ đứng trên bờ có thể uống nước được. Có người đang đi tìm thuyền, có người đang đi tìm phao, có người cột bè để đi qua bờ bên kia. Thế Tôn mau lẹ như người lực sĩ, duỗi cánh tay được co lại, hay co lại cánh tay được duỗi ra, biến mất từ bờ bên này và hiện ra bờ bên kia với chúng tỷ kheo. Trường Bộ 3, 89. Trong suốt 5 tập Nikaya, kể cả hàng chục bài kinh nào cũng diễn tả Đức Phật đi bộ từ làng này qua làng khác, từ thị trấn này qua thị trấn khác, trước khi vào nhà, vào tinh xá, thời lấy nước rửa chân. Có một lần, Đức Phật đi đến vườn Gosinga, Trung Bộ 1, trang 205, để thăm tôn giả Anuruddha, tôn giả Nandiya và tôn giả Kimbila. Nhưng người giữ vườn không biết Ngài là Đức Phật nên ngăn không cho vào. Một lần nữa, ngồi nói chuyện với tôn giả Pukkusati suốt nửa đêm trong ngôi nhà một người thợ gốm. Pukkusati cũng không biết người đối diện là Đức Phật. Trong nhiệm vụ hoàn hóa độ sinh của Ngài, chúng ta thấy Đức Phật đã lựa chọn một phương pháp rất đặc biệt, như được ghi chép trong Kinh Kevatha, Trường Bộ Kinh 2, trang 211. Kevatha yêu cầu Đức Phật dạy cho tỷ kheo hiện pháp thần thông để nhiếp phục dân chúng ở Nalanda. Thế Tôn từ chối, không chấp nhận và dạy rằng trong 3 pháp thần thông, thần túc thông, tha tâm thông, Ngài chỉ lựa chọn giáo hóa thần thông.
Thần túc thông có thể do một loại bùa chú tên Gandhari tác thành. Tha tâm thông có thể do bùa chú tên Maniko tác thành, nên Đức Phật không có chấp nhận hai loại thần thông này. Ngài chỉ chấp nhận giáo hóa thần thông được diễn tả như sau. Ở đời, có vị tỷ kheo giáo hóa như sau. Hãy suy tư như thế này, chớ suy tư như thế kia. Hãy tác ý như thế này, chớ tác ý như thế kia. Hãy từ bỏ điều này, hãy chứng đạt và an trú điều kia. Như vậy gọi là giáo hóa thần thông. Trang 214. Chính Đức Phật đã lựa chọn giáo hóa thần thông để hóa độ chúng sanh. Trong suốt 45 năm dài thuyết pháp, lý do cũng rất dễ hiểu. Thần túc thông, tha tâm thông do bùa chú tạo thành, vừa có hại cho người sử dụng, vừa có hại cho người chứng kiến. Còn giáo hóa thần thông đòi hỏi người nghe phải suy ngẫm, phải suy tư, phải cân nhắc nghĩa lý, rồi đem ra tự mình hành trì. Nhờ vậy biết được con đường giải thoát để hành trì và cuối cùng đạt được giải thoát. Nói tóm lại, Ngài không dùng pháp lạ để dị hoặc quần chúng, để làm chóa mắt người chứng kiến. Ngài đặt nặng vào khả năng suy tư, tìm hiểu, cân nhắc, chọn lựa, tự mình tự lực, dùng giới, dùng định, dùng tuệ, nghĩa là tự lực hành trì, đúng quy luật giải thoát để được giải thoát, đúng quy luật giác ngộ để được giác ngộ. Vì Thế Tôn với vị trí con người. Để tìm hiểu hơn nữa về bậc đạo sư, chúng ta cần phải ý thức rõ ràng Đức Phật là ai, Đức Phật đã tự diễn tả mình như thế nào, và Đức Phật đã được các đệ tử của mình và các ngoại đạo đề cao như thế nào. Những tư liệu này sẽ giúp chúng ta hiểu được Đức Phật rõ ràng, chính xác hơn và đánh giá được những đóng góp mà bậc đạo sư đã đem lại cho loài người. Một vấn đề có thể làm nhiều người thắc mắc trong quá khứ cũng như trong hiện tại là Đức Phật là ai? Ngài là thiên thần chăng? Thiên nhân chăng? Là người như chúng ta chăng? Kinh Tăng Chi tập 2a trang 51 ghi chép như sau. Bà La Môn Đô Na thấy dấu chân Đức Phật có dấu bánh xe, pháp luân với đầy đủ tất cả chi tiết khi Đức Phật đi trên con đường giữa Ukkattha và Setappiya, liền suy nghĩ đây không phải là dấu chân của loài người, nên đến gần Đức Phật và hỏi: có phải Ngài là vị tiên, Ngài sẽ là Càn Thách Bà, Ngài sẽ là Dạ Xoa, Ngài sẽ là loài người? Với 4 câu hỏi này, Đức Phật tuần tự trả lời: ta sẽ không phải là tiên, ta sẽ không phải là Càn Thách Bà, ta sẽ không phải là Dạ Xoa, ta không phải là người. Câu trả lời làm cho Bà La Môn Đô Na ngạc nhiên, và chúng ta cũng dễ hiểu. Vì nếu Đức Phật trả lời ta sẽ là chư thiên hay ta sẽ là loài người, tức Đức Phật còn phải tái sinh, còn phải sinh tử luân hồi, nên Đức Phật mới trả lời như thế. Câu trả lời ấy làm cho Bà La Môn Đô Na ngạc nhiên, khiến phải hỏi tiếp: vậy sở hành của Ngài là gì và tôn giả sẽ là gì? Đức Phật trả lời rất là đặc biệt. Này Bà La Môn, đối với những ai chưa đoạn tận các lậu hoặc, ta có thể là chư thiên với các lậu hoặc đã đoạn tận, được chặt đứt từ gốc rễ, được làm thành như cây ta la, được làm cho không thể hiện hữu, được làm cho không thể sanh khởi trong tương lai. Này Bà La Môn, đối với những ai chưa đoạn tận các lậu hoặc, ta có thể là Càn Thách Bà, ta có thể là Dạ Xoa, ta có thể là loài người, với các lậu hoặc đã đoạn tận, được chặt đứt từ gốc rễ, được làm thành như cây ta la,
được làm cho không thể hiện hữu, được làm cho không thể sanh khởi trong tương lai. Như vậy, tùy thuộc chúng sanh được đề cập đến, đối với những chúng sanh là chư thiên chưa đoạn tận các lậu hoặc, Đức Phật có thể là chư thiên, nhưng với các lậu hoặc đã đoạn tận, không còn sanh tử luân hồi. Đối với loài người chưa đoạn tận các lậu hoặc, Đức Phật có thể là người, nhưng là một con người đã đoạn tận các lậu hoặc. Nói một cách khác, dầu thuộc loại chúng sanh hữu tình nào đang còn có lậu hoặc, đang sanh tử luân hồi, Đức Phật có thể là chúng sanh ấy, nhưng với các lậu hoặc đã đoạn tận. Chúng ta là người, Đức Phật đối với chúng ta là người, chỉ có sự sai khác. Đức Phật là người đã đoạn tận các lậu hoặc, còn chúng ta là người nhưng chưa đoạn tận các lậu hoặc. Rồi Đức Phật dùng một thí dụ xác định rõ ràng vị trí của Ngài trong thế giới loài người. Ví như, này Bà La Môn, bông sen xanh, bông sen hồng hay bông sen trắng sanh ra trong nước, lớn lên trong nước, vươn lên khỏi nước và đứng thẳng, không bị nước thấm ướt. Cũng vậy, này Bà La Môn, sanh ra trong đời, lớn lên trong đời, ta sống chinh phục đời, không bị đời thấm ướt. Này Bà La Môn, ta là Phật, hãy như vậy thọ trì. Tiếp đến, Đức Phật tự xác chứng vị trí của mình khi Ngài nói với tôn giả Sariputta: những ai nói về ta một cách chân chánh sẽ nói như sau: một vị hữu tình không bị si chi phối, đã sanh ra ở đời vì lợi ích, vì hạnh phúc cho chúng sanh, vì lòng thương tưởng cho đời, vì lợi ích, vì an lạc cho chư thiên và loài người. Trung Bộ 1, 83. Tiếp đến là lời một vị đệ tử đã chứng quả A-la-hán nói lên lời tán thán bậc đạo sư của mình. Thế Tôn đã giác ngộ, Ngài thuyết pháp để giác ngộ. Thế Tôn đã điều phục, Ngài thuyết pháp để điều phục. Thế Tôn đã tịch tịnh, Ngài thuyết pháp để tịch tịnh. Thế Tôn đã vượt qua, Ngài thuyết pháp để vượt qua. Thế Tôn đã chứng Niết Bàn, Ngài thuyết pháp để chứng Niết Bàn. Trung Bộ 1, trang 237. Như vậy, trong thế giới loài người, Đức Phật là con người như chúng ta, chỉ khác chúng ta còn các lậu hoặc. Đức Phật không còn các lậu hoặc nữa. Đức Phật đã giác ngộ, đã điều phục, đã tịch tịnh, đã vượt qua, đã chứng Niết Bàn. Còn chúng ta chưa giác ngộ, chưa điều phục, chưa tịch tịnh, chưa vượt qua, chưa chứng Niết Bàn. Một điểm rất đặc biệt về Đức Phật của chúng ta là Đức Phật đặt lòng tin nơi con người có khả năng tự mình giải thoát và giác ngộ, có khả năng phân biệt được thiện ác, chánh tà. Trong kinh Kalama Sutta, Tăng Chi 1.212, Đức Phật khuyên trong 10 trường hợp chớ nên tin. Chớ có tin vì nghe truyền thuyết, Anusava. Chớ có tin vì theo truyền thống, Paramparaya. Chớ có tin vì nghe người ta nói, Itikiriyaya. Chớ có tin vì kinh tạng truyền tụng, Pitaka Sampadanena. Chớ có tin vì nhân lý luận, siêu hình, Takkehetu. Chớ có tin sau khi suy tư một vài dữ kiện, Akara Parivitakena. Chớ có tin theo thiên kiến, định kiến, Dithi Niyana Khanti. Chớ có tin vì vị sa môn là bậc đạo sư của mình. Khi nghe Đức Phật bác bỏ cả 10 trường hợp đáng tin như vậy, chúng ta tự nghĩ chúng ta còn tin ai và tin cái gì nữa? Không tin truyền thống, không tin truyền thuyết, không tin kinh tạng truyền tụng, không tin vì vị sa môn là bậc đạo sư của mình, vân vân.
Đến đây, Đức Phật khuyên giáo thật nhẹ nhàng, chúng ta hãy tin ở chúng ta, tin ở nơi lý trí phán xét, phân biệt con người của chúng ta. Đức Phật khuyên, nhưng này các Kalama, khi nào tự mình biết rõ như sau: các pháp này bất thiện, các pháp này có tội, các pháp này bị các người có trí chỉ trích, các pháp này nếu thực hiện và chấp nhận đưa đến bất hạnh khổ đau. Thời này Kalama, các người hãy từ bỏ chúng. Này các Kalama, khi nào tự mình biết rõ như sau: các pháp này là thiện, các pháp này là không có tội, các pháp này được người có trí tán thán, các pháp này nếu được thực hiện và chấp nhận đưa đến an lạc và hạnh phúc. Thời này Kalama, hãy chứng đạt và an trú. Như vậy, Đức Phật luôn luôn đứng trên vị trí con người để hóa độ chúng sanh và đặt lòng tin tưởng vào khả năng con người có thể phân biệt thiện ác, chánh tà, có khả năng tự giải thoát, tự giác ngộ như Ngài đã tự mình giác ngộ, giải thoát. Về sau, có xu hướng thần thông hóa Đức Phật, thần thánh hóa Đức Phật, biến Đức Phật thành một vị biểu hiện thần thông để hóa độ chúng sanh, thành một vị thần ban phước giáng họa. Sự tha hóa Đức Phật khỏi vị trí con người được khéo thực hiện. Dần dần, Đức Phật rời khỏi địa vị bậc đạo sư với thân giáo, khẩu giáo, giáo hóa chúng sanh để trở thành một vị thánh ngồi trên khám thờ, được hàng triệu người lễ bái cầu khẩn, ban phước giáng họa. Chúng tôi ghi sau đây hai đoạn kinh trích từ Kinh Tạng Pali, một đoạn diễn tả lúc Đức Phật bị bệnh, một đoạn diễn tả lúc Đức Phật bị già. Những đoạn này chứng tỏ Đức Phật dầu đã thành Phật, giác ngộ giải thoát, nhưng Ngài vẫn còn thân hữu dư y, nên vẫn bị bệnh, vẫn bị già, như một con người thường. Chỉ có một điều khác là khi Ngài bị bệnh, khi Ngài bị già, Ngài không có sầu muộn, than vang, khóc lóc, đập ngực, đi đến bất tỉnh, vì Ngài dầu còn thân bệnh nhưng không còn tâm bệnh nữa. Kinh Tương Ưng tập 5 trang 159 chép: trong khi Thế Tôn an cư vào mùa mưa, một cơn bệnh trầm trọng khởi lên, những cảm thọ khốc liệt gần như chết tiếp diễn. Ở đây, Thế Tôn chánh niệm tỉnh giác, không có than vang. Rồi Thế Tôn với sức tinh tấn nhiếp phục trọng bệnh ấy, lưu giữ thọ hành và sống. Cũng Kinh Tương Ưng tập 5 trang 229 chép: rồi tôn giả Ananda đi đến Thế Tôn. Sau khi đến đảnh lễ Thế Tôn, với tay xoa bóp chân tay cho Thế Tôn, thưa rằng: thật vi diệu thay, bạch Thế Tôn. Thật hy hữu thay, bạch Thế Tôn. Bạch Thế Tôn, màu da Thế Tôn nay không còn thanh tịnh trong sáng, tay chân rã rời nhăn nhíu, thân được thấy còm về phía trước, và các căn đang bị đổi khác. Này Ananda, sự thể là vậy. Tánh già nằm trong tuổi trẻ, tánh chết nằm trong sự sống. Như vậy, màu da không còn thanh tịnh trong sáng, tay chân rã rời nhăn nheo, thân được thấy còm về phía trước, và các căn đang bị đổi khác. Với hai đoạn kinh này, chúng ta thấy Đức Phật thật sự là người như chúng ta, có già, có bệnh, có chết. Chỉ khác Ngài là một con người đã đoạn trừ các lậu hoặc, đã diệt tận tham, sân, si, không còn rơi vào sanh tử luân hồi. Quý đạo hữu thân mến, chúng ta vừa cùng nhau hoàn thành tập 01 của bộ sách Chánh Pháp và Hạnh Phúc tuyển tập. Qua những bài học đầu tiên, Hòa Thượng Thích Minh Châu đã giúp chúng ta hiểu rõ hơn về hình ảnh chân thật của Đức Phật, mục đích cứu khổ độ sinh,
con đường tự giác ngộ và giá trị của chánh pháp đối với cuộc sống mỗi con người. Những lời dạy ấy không chỉ giúp chúng ta củng cố niềm tin nơi Tam Bảo, mà còn nhắc nhở mỗi người hãy tự mình thắp sáng ngọn đèn trí tuệ để bước đi vững vàng trên con đường giải thoát. Ở tập 02, chúng ta sẽ tiếp tục khám phá những lời dạy sâu sắc của Đức Phật về chánh pháp, hạnh phúc chân thực và cách ứng dụng giáo pháp vào đời sống hàng ngày. Nếu cảm nhận được giá trị từ video hôm nay, kính mời quý đạo hữu nhấn thích, đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ video đến những người hữu duyên để cùng lan tỏa chánh pháp. Xin kính chúc quý đạo hữu cùng gia đình luôn thân tâm an lạc, tinh tấn trên con đường học Phật. Sau đây, kính mời quý đạo hữu cùng lắng nghe những giai điệu thiền nhẹ nhàng để thư giãn thân tâm và chiêm nghiệm sâu sắc hơn những lời Phật dạy vừa được lắng nghe. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Tại Bồ Tát hành thâm bát nhã ba la mật đa thời, chiếu kiến ngũ uẩn giải không, độ nhất thiết khổ ách. Gate gate para samgate bodhiswaha. Gate para samgate bodhiswaha. Sa lợi tử. Sắc bất dị không, không bất dị sắc. Sắc tức thị không, không tức thị sắc. Thoát tương hành thức diệt phục như thủy. Xa lợi tử thì chư pháp không tướng, bất sanh bất diệt, bất câu bất tỉnh, bất tăng bất giảm. Gate para samgate bodhiswaha. Thì cố không chung vô sắc, vô thọ tướng hành thức, vô nhãn nhĩ tỳ thiệt thân ý. Vô sắc thanh hương vị xúc pháp, vô nhãn giới đại trí, vô ý thức giới. Vô minh tận nại trí, vô lao tử diệt vô lao tử tận, vô hộ tập tập diệt đạo, vô hộ tập tập diệt đạo. Gate para samgate bodhiswaha. Vô chi diệt vô đắc, di vô sơ đắc cố. Bồ Đề Tát đoại bát nhã ba la mật đa cố. Đăng vô quái ngại, Vô quái ngại cố, vô khung vô ly điên đạo mộng tưởng. cứu cánh niết bàn. Gate para gate. Gate para gate. Gate para samgate bodhiswaha.
bát nhà Ba La Mật Đa. Thì đệ Phật Chu, thì đại minh Chu, thì vô thường Chu, thì vô đẳng đẳng Chu. Năm chưa nhất kiếp